Xin chào các bạn, mình tên là Đào Thị Huệ. Mình hiện đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh. Mình xin được chia sẻ về hành trình biết đến tri thức hai chân lý. Vào tháng 10 năm 2022, trong dịp giỗ đầu mẹ mình và trong lúc thầy cúng đang làm lễ thì mình đã bị ốp nhập với biểu hiện là khóc, mất kiểm soát về hành vi và lời nói. Mình được gia đình kể lại là mẹ mình nhập vào và sau đấy thì mình ngất đi. Khi mình tỉnh dậy thì mình lại trở về trạng thái hoàn toàn bình thường. Và đến tháng 7 năm 2023, trong một lần đi lễ đền ông Hoàng Bảy ở Lào Cai, mình lại bị ốp nhập một lần nữa với cái biểu hiện là khóc, bò trườn như chăn rắn vào trong đền. Sau 2 lần như thế thì mình rất là hoang mang và sợ hãi, vì mọi người nói với mình là nếu không nhờ thầy cúng làm lễ hoặc không ra mở phủ trình đồng thì mình sẽ bị điên, và cái chi phí để làm lễ thì nó tốn rất là nhiều tiền. Do đó mình đã quyết tâm lên trên mạng để đi tìm một phương pháp hóa giải cho các biểu hiện của mình. Và mình đã vô tình đọc được một bài chia sẻ của một anh bạn đồng nghiệp về việc là giúp cho những người có biểu hiện giống như mình khỏi bằng một phương pháp khoa học hoàn toàn miễn phí. Mình rất là tò mò và mình đã nhắn tin cho anh, và anh đã hẹn gặp để chia sẻ phương pháp cho mình. Trong hơn 1 giờ đồng hồ chia sẻ, mình đã bị đau đầu, khó thở, tim đập rất là nhanh, và nhiều khi mình cảm giác như muốn gục xuống và không thể ngẩng đầu lên được. Với những cái biểu hiện đấy thì mình trở nên nghi ngờ. Mình sợ là anh đang bỏ bùa mình, hoặc là anh đang dùng một cái phương pháp tà đạo nào đấy để dẫn dụ mình tin và thực hành theo. Tuy nhiên anh vẫn trả lời với mình là có rất nhiều bà con, những người có biểu hiện giống như mình, khi học và áp dụng theo tri thức của hai chân lý đã khỏi bệnh hoàn toàn. Thậm chí có một số trường hợp bệnh nhân ung thư, khi mà họ có niềm tin và họ thực hành theo đúng phác đồ trị liệu thì họ đã kiểm soát được bệnh của họ và khỏe mạnh trở lại, giống như trường hợp của chị bạn anh ấy. Khi mà anh ấy nói đến vấn đề này thì mình lại vừa mừng và vừa lo, bởi vì mình cũng là một bệnh nhân ung thư. Mình vừa mới từ chối tiếp tục điều trị theo phác đồ ở bệnh viện, bởi vì cơ thể của mình rất là yếu, vàng vọt, người thì gầy, rất là xơ xác, và mình lúc đấy chỉ có 45 cân. Tuy nhiên thì mình vẫn không có tin và mình vẫn có cái sự nghi ngờ. Mình có tâm sự với anh về cái điều đấy, và để phá tan cái sự nghi ngờ trong mình, anh đã đưa mình đến gặp một số anh chị em, những người mà đã khỏi bệnh khi áp dụng và thực hành tri thức hai chân lý. Và tại đây một lần nữa mình lại bị xung đột rất là mạnh. Mình đã khó thở giống như cái người bị lên cơn đau tim ấy, và mình tim đập rất là mạnh, mình tái mặt mình tái mét, và cơ thể mình, tay chân mình nó tê cứng và mình gần như là muốn ngất xỉu. Do đó mình đã xin phép đi ra ngoài để hít thở và sau đó thì quay lại nghe tiếp. Sau cái buổi gặp gỡ này, mình đã chủ động xin anh sách, và anh đã gửi cho mình 3 quyển sách với tiêu đề là Lalas Nalanda và một đường link gồm 61 clip về chữa lành thân tâm trí của thầy Hoàng Văn Trường. Mình đã bắt đầu tham khảo và học từ ngày 1 tháng 4 năm 2024 cho đến tận bây giờ. Ban đầu mình học với tâm thái vẫn có nửa tin nửa ngờ. Tuy nhiên càng tiếp cận với tri thức của thầy, mình càng bị lôi cuốn bởi những giá trị mà tri thức đưa mang lại, cùng với những cái biện chứng về khoa học. Do đó mình đã hiểu là bệnh tật của mình từ đâu đến, các biểu hiện ốp nhập của mình là do nguyên nhân nào. Và lúc này mình lại nhớ tới lời giải thích của anh bạn mình trong lần gặp gỡ đầu tiên. Anh nói là bản thân mình ngay tại hiện kiếp này, trước khi gặp anh ấy và từ vô lượng kiếp về trước, mình đã thực hành quá nhiều những nghi lễ cầu cúng, tụng niệm để xin thần thánh Phật ban ơn, cầu bình an, cầu sức khỏe, cầu tiền tài. Nhưng mà thực tế không có một vị nào có thể an phước giáng họa cho mình. Con người cũng không phải tiến hóa từ loài vượn khỉ như quan điểm triết học, hoặc là con người không phải bị đấng nào đầy đọa xuống đây như quan điểm của một số tôn giáo, mà đó là sự phát đại nguyện của tuệ linh an trụ trong thân tướng con người để thực hiện sứ mệnh tu hành trong 4 hình thái đạo: đạo xã hội, đạo quốc gia, đạo lễ và đạo đường. Tất cả các thông tin có giá trị chân thật đó đã khiến cho mình có cái sự xung đột như thế này. Và mình bắt đầu dần là có niềm tin vào tri thức. Mình đã
kiên quyết và quyết tâm và miệt mài bắt đầu đọc sách và nghe từ ngày mùng 1 tháng 4 cho đến tận bây giờ. Và trong quá trình đọc và nghe tri thức, mình cũng có những biểu hiện xung đột là đau đầu, khó thở và buồn ngủ. Tuy nhiên mình đã được các anh chị em đi trước giải thích, cho nên mình không có lo lắng về những biểu hiện như vậy. Và cái kết quả của mình đó là vào tháng 10 năm 2024, trong lần giỗ mẹ mình hoàn toàn không còn các biểu hiện ốp nhập, mặc dù gia đình mình vẫn mời ông thầy cúng năm nào về làm lễ. Và trong suốt cái khóa cúng của ông ấy thì cơ thể mình vẫn luôn luôn ấm nóng, và mình hoàn toàn không có bất cứ một cái biểu hiện nào về ốp nhập nữa. Còn đối với bệnh thân tướng, bệnh ung thư của mình hoàn toàn không sử dụng bất cứ loại thuốc trị liệu ung thư nào trong khoảng thời gian này. Mình chỉ uống nước đường gừng vào khung giờ là 7-8 giờ sáng và thực hiện theo phác đồ trị liệu mà thầy đã hướng dẫn. Và kết quả của mình là cơ thể mình dần ấm nóng lên, mình ăn được, ngủ được, và mình đã tăng cân từ 45 cân mà mình đã lên được đến 50 cân. Sức khỏe của mình gần như là trở lại hoàn toàn giống như cái hồi mà mình chưa bị bệnh. Và cái điều đó đã khiến cho mình càng ngày càng có niềm tin tuyệt đối vào tri thức cũng như là vào cái phương pháp trị liệu của thầy. Và để được cái kết quả như ngày hôm nay, mình luôn luôn ghi nhớ lời thầy dạy. Đó là 3 điều. Thứ nhất là phải có niềm tin tuyệt đối. Thứ hai là không sợ chết. Và thứ ba là phải học và thực hành, áp dụng vào đời sống. Mình luôn luôn ghi nhớ lời thầy và mình đã thực hiện đúng như vậy trong suốt 8 tháng vừa qua. Và ngày hôm nay mình ở đây chia sẻ với các bạn để mong rằng những cái trải nghiệm, những kinh nghiệm của mình sẽ giúp cho tất cả những bệnh nhân, những người nào mà có các biểu hiện giống như mình về bệnh tâm bệnh và có cái bệnh về thân tướng, khi mình có niềm tin, mình có nghị lực, mình có quyết tâm thì mình sẽ vượt qua được khó khăn, vượt qua được bệnh tật để có được kết quả như ngày hôm nay. Và cũng qua đây cho em xin gửi lời cảm ơn tới thầy, bởi vì nhờ có tri thức của thầy mà em đã trở lại con người của em như trước đây, và em sống tích cực hơn, có giá trị hơn, và biết trân trọng những cái sự hiện diện của mình ở cõi nhân sinh này. Và em xin cố gắng để sống làm sao có ích cho xã hội hơn và trở thành một người tốt hơn.